Bạn có bao giờ gặp một người chẳng có gì trong tay, không tiền bạc, không địa vị, nhưng lúc nào cũng tỏa ra sự bình an và hạnh phúc? Họ là ai? Họ chính là người có phúc, sống rất khác so với phần còn lại của thế giới. Họ không lo âu như ta, không than trách như ta, và dường như cuộc đời luôn mỉm cười với họ, dù nghịch cảnh vây quanh. Vì sao lại như vậy? Họ có bí mật sống mà ít ai biết đến, và đó không phải là mê tín, càng không phải sinh ra đã may mắn. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn 3 cách sống đặc biệt của người có phúc dựa trên lời dạy của Đức Phật. 3 điều này, ai cũng có thể làm được, bất kể bạn là ai, đang ở đâu. Trong video này, bạn sẽ biết làm sao để tâm hồn luôn bình an, ngay cả khi cuộc sống đầy sóng gió. Một triết lý cực đơn giản có thể giúp bạn hóa giải mọi muộn phiền. Và một bài học sâu sắc từ Đức Phật đã thay đổi hoàn toàn cái nhìn của tôi về hạnh phúc. Nhưng trước khi khám phá 3 bí mật ấy, hãy thử trả lời câu hỏi này. Theo bạn, người có phúc là người như thế nào? Là người có tiền, có quyền, hay là người biết sống đúng cách? Tôi từng nghĩ phúc là thứ rơi từ trên trời xuống, giống như trúng số. Nhưng rồi, một vị sư đã nói với tôi, phúc không phải là cái đến, mà là cái ta gieo mỗi ngày. Câu nói ấy khiến tôi giật mình, và từ đó tôi bắt đầu hành trình tìm hiểu. Người có phúc thật sự, họ sống ra sao? Hãy cùng tôi khám phá ngay bây giờ. Bạn có biết điều gì khiến một người luôn được yêu mến, ngay cả khi họ chẳng có gì trong tay? Đó là tâm từ bi. Nhưng từ bi không chỉ là thương người, mà còn là cách ta đối xử với chính mình. Trong Phật Pháp, từ bi là ngọn gió mát lành, thổi tan đi những nóng giận và khổ đau trong lòng. Đức Phật từng dạy, nhưng ngọn đèn không bao giờ tắt nếu ta tiếp tục châm dầu. Tâm từ bi sẽ khiến đời bạn luôn sáng. Từ bi là gì? Nó không phải là những hành động to lớn như quyên góp cả gia tài hay cứu cả thế giới. Từ bi đơn giản là một nụ cười dành cho người lạ, một lời nói dịu dàng với người đang giận dữ, hay thậm chí là sự tha thứ cho chính mình khi ta vấp ngã. Tôi nhớ mãi một câu chuyện về bà cụ bán vé số ở góc chợ gần nhà tôi. Bà cụ ấy nghèo, áo quần cũ kỹ, nhưng nụ cười của bà lúc nào cũng rạng rỡ như ánh nắng sớm mai. Một hôm, tôi thấy bà ngồi dưới gốc cây, lấy từ túi ra một miếng bánh mì, có lẽ là bữa trưa duy nhất của bà. Nhưng rồi, một chú chó hoang gầy gò đi ngang qua, nhìn bà với đôi mắt đói khát. Bạn đoán xem bà đã làm gì? Bà cụ bẻ đôi miếng bánh, đặt xuống đất cho chú chó. Tôi ngạc nhiên, hỏi, bà ơi, sao bà không giữ lại cho mình? Bà cười hiền, đáp, cho đi, lòng tôi nhẹ hơn. Một miếng bánh chẳng làm tôi no, nhưng có thể cứu chú chó này qua ngày. Câu nói ấy khiến tôi lặng người. Tôi chợt nhớ đến lời của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Tình thương là cách duy nhất để chữa lành nỗi đau. Bà cụ ấy, dù chẳng có gì nhiều, lại có một trái tim rộng lớn. Bà không chỉ thương chú chó, mà qua hành động ấy, bà cũng đang thương chính mình, giữ cho lòng mình thanh thản. Vậy từ bi có sức mạnh gì mà khiến người có phúc luôn chọn sống như thế? Thứ nhất, từ bi giúp ta kết nối với người khác. Khi bạn trao đi một lời nói tử tế, bạn không chỉ làm người khác vui, mà chính bạn cũng cảm thấy ấm áp. Thứ hai, từ bi hóa giải được sân hận. Thay vì giữ mãi oán giận, người có tâm từ bi chọn tha thứ, không phải vì người khác, mà vì họ muốn lòng mình nhẹ nhàng. Thứ ba, từ bi là cách để ta chăm sóc chính mình. Khi bạn ngừng tự trách bản thân vì những sai lầm, bạn sẽ thấy cuộc sống dễ chịu hơn rất nhiều. Vậy làm sao để sống với tâm từ bi mỗi ngày? Tôi sẽ chia sẻ 3 bước đơn giản mà bất kỳ ai cũng có thể làm. Bước 1. Mỗi sáng, dành 5 phút để nghĩ về một người bạn yêu quý. Trong lòng, gửi đến họ một lời chúc tốt lành. Cầu mong bạn hôm nay bình an và vui vẻ. Bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ nhàng ngay từ đầu ngày. Bước 2. Tha thứ cho chính mình. Ai cũng có lúc sai lầm, nhưng đừng để những lỗi lầm ấy giam cầm bạn. Hãy tự nhủ, mình đã làm hết sức, giờ là lúc để bước tiếp. Bước 3. Làm một việc nhỏ giúp người khác. Có thể là nhường đường cho một người vội vã, mỉm cười với người bán hàng, hay chỉ đơn giản là lắng nghe một người bạn đang cần sẻ chia. Tôi đã thử áp dụng những bước này trong 1 tháng, và bạn biết không, cuộc sống của tôi thay đổi rõ rệt. Có lần, tôi đứng xếp hàng ở siêu thị, và một người chen ngang trước mặt tôi. Ban đầu, tôi hơi bực, nhưng rồi tôi nhớ đến bà cụ bán vé số. Tôi nhường họ, mỉm cười và nói, không sao, anh cứ đi trước. Người đó quay lại, ngượng ngùng cảm ơn. Khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra,
Khi mình cho đi lòng tử tế, điều nhận lại không chỉ là một lời cảm ơn, mà là sự thanh thản trong tâm hồn. Đức Phật từng nói, hận thù không thể dập tắt bởi hận thù, chỉ có tình thương mới dập tắt được hận thù. Đó là bài học nhỏ tôi muốn bạn ghi nhớ. Mỗi lần bạn chọn từ bi thay vì giận dữ, bạn đang gieo một hạt giống phúc lành cho chính mình. Nhưng từ bi không chỉ là cách ta đối xử với người khác, mà còn là cách ta đối diện với những khó khăn trong đời. Tôi từng gặp một người bạn, chị ấy mất đi công việc mơ ước vì công ty phá sản. Thay vì oán trách, chị ấy dành thời gian giúp đỡ những người cũng đang thất nghiệp như mình. Chị nói, khi mình giúp người khác, mình quên đi nỗi đau của chính mình. Và kỳ diệu thay, chỉ vài tháng sau, chị ấy tìm được một công việc mới, tốt hơn trước rất nhiều. Từ bi là khởi đầu, nhưng để thực sự sống như người có phúc, còn một điều quan trọng hơn nữa. Đó là gì? Bạn có đoán được không? Nó liên quan đến cách ta đối mặt với những điều khiến lòng mình nặng trĩu. Hãy xem tiếp để khám phá. Bạn có bao giờ cảm thấy cuộc sống nặng nề vì những điều không thể buông bỏ? Một mối quan hệ đã tan vỡ, một sai lầm trong quá khứ, hay một nỗi lo về tương lai. Người có phúc biết một bí mật: buông xả là chìa khóa để tâm hồn tự do. Trong Phật Pháp, buông xả không phải là từ bỏ hay trốn chạy. Buông xả là chấp nhận rằng mọi thứ trong cuộc đời đều vô thường, đến rồi đi như mây trôi trên bầu trời. Đức Phật từng dạy, đau khổ đến từ sự bám chấp. Buông tay, bạn sẽ tìm thấy bình an. Tôi từng nghĩ buông xả là điều gì đó cao siêu, chỉ dành cho những vị thiền sư ngồi tĩnh lặng trong chùa. Nhưng không, buông xả là điều mỗi chúng ta có thể làm ngay trong những khoảnh khắc bình thường của cuộc sống. Đó là khi bạn ngừng giữ chặt nỗi đau, ngừng cố gắng kiểm soát những thứ không thể kiểm soát, và để lòng mình nhẹ nhàng như một chiếc lá rơi. Tôi nhớ một giai đoạn khó khăn trong đời mình. Tôi từng rất cố chấp với một mối quan hệ đã kết thúc. Tôi giữ chặt những kỷ niệm, những lời hứa và cả những nỗi buồn. Mỗi đêm, tôi tự hỏi, tại sao mọi thứ lại thành ra như vậy? Tôi nghĩ rằng buông bỏ là thua cuộc, là thừa nhận mình thất bại. Nhưng rồi, một lần tình cờ, tôi đọc được lời của Ngài Ajahn Chah. Nếu bạn buông một ít, bạn sẽ có một ít tự do. Nếu bạn buông tất cả, bạn sẽ hoàn toàn tự do. Câu nói ấy như một tia sáng trong bóng tối. Tôi quyết định thử. Một buổi tối, tôi lấy một tờ giấy, viết hết những nỗi buồn, những oán trách và cả những kỳ vọng tôi từng đặt vào mối quan hệ ấy. Rồi tôi đốt tờ giấy đó, vừa đốt vừa nói với mình, đã đến lúc buông. Bạn có biết cảm giác ấy không? Như thể một tảng đá nặng trĩu trong lòng bỗng tan biến. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm, như được thở lại sau một thời gian dài ngột ngạt. Vậy buông xả mang lại điều gì cho người có phúc? Thứ nhất, buông xả giúp bạn thoát khỏi gánh nặng của quá khứ. Khi bạn ngừng bám víu vào những gì đã qua, bạn mở ra không gian cho những điều mới mẻ. Thứ hai, buông xả giúp bạn sống trọn vẹn ở hiện tại. Thay vì lo lắng về tương lai hay tiếc nuối quá khứ, bạn tập trung vào những gì đang xảy ra ngay bây giờ. Thứ ba, buông xả là cách để bạn tìm lại chính mình. Khi bạn không còn bị trói buộc bởi những cảm xúc tiêu cực, bạn sẽ thấy tâm hồn mình rộng mở hơn bao giờ hết. Vậy làm sao để sống với tâm buông xả mỗi ngày? Đây là 3 bước đơn giản mà tôi đã áp dụng, và bạn cũng có thể thử. Bước 1. Nhìn thẳng vào nỗi đau. Đừng trốn tránh, đừng giả vờ như nó không tồn tại. Hãy tự hỏi, điều gì đang khiến mình khổ? Hiểu rằng mọi thứ đều vô thường, như lời Phật dạy. Tất cả những gì hợp tan hợp, đều không trường tồn. Bước 2. Hít thở sâu và tự nhủ. Mình chấp nhận mọi thứ như nó vốn là. Câu nói này như một lời nhắc nhở rằng bạn không cần kiểm soát mọi thứ, và điều đó hoàn toàn ổn. Bước 3. Tập thiền 10 phút mỗi ngày. Chỉ cần ngồi yên, tập trung vào hơi thở, và để mọi suy nghĩ trôi qua như mây trên trời. Bạn không cần phải ép mình quên đi, chỉ cần để chúng trôi. Tôi có một người bạn, anh ấy từng mất việc vì công ty cắt giảm nhân sự. Anh ấy đau khổ, oán trách và cảm thấy cuộc đời bất công. Nhưng một ngày, anh ấy quyết định thử thiền. Mỗi buổi sáng, anh ấy ngồi yên 10 phút, tập trung vào hơi thở và tự nhủ, mọi thứ rồi sẽ ổn. Dần dần, anh ấy ngừng trách cứ bản thân hay công ty cũ. Thay vào đó, anh bắt đầu tìm kiếm cơ hội mới. Và bạn biết không, chỉ vài tháng sau, anh ấy tìm được một công việc mới, đúng với đam mê của mình. Anh ấy nói với tôi, mất việc là điều tốt nhất từng xảy ra vì nó giúp mình tìm ra con đường thật sự của mình. Câu chuyện ấy làm tôi nhớ đến một bài học nhỏ.
Buông xả không có nghĩa là bạn mất đi thứ gì đó. Buông xả là mở ra cánh cửa để những điều tốt đẹp hơn bước vào. Như Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, buông bỏ cho ta tự do, và tự do là điều kiện duy nhất để có hạnh phúc. Tôi cũng từng thử bước này trong cuộc sống của mình. Có lần, tôi bị lỡ một cơ hội quan trọng vì một sai lầm nhỏ. Tôi tự trách mình rất nhiều, nhưng rồi tôi nhớ đến lời dạy về buông xả. Tôi ngồi xuống hít thở và tự nhủ, mọi thứ xảy ra đều có lý do. Kể từ đó, tôi học cách chấp nhận và tiếp tục tiến lên. Kết quả là tôi tìm được một cơ hội khác, thậm chí còn tốt hơn. Buông xả là một món quà bạn tặng cho chính mình, nhưng để thực sự sống như người có phúc, còn một yếu tố cuối cùng khiến họ luôn tỏa sáng, dù cuộc đời có khó khăn đến đâu. Bạn có đoán được đó là gì không? Nó đơn giản đến bất ngờ, và tôi tin bạn sẽ muốn áp dụng ngay sau khi nghe. Hãy xem tiếp để khám phá. Bạn có biết điều gì khiến người có phúc luôn hạnh phúc dù cuộc đời chẳng hề hoàn hảo? Đó là tâm biết ơn. Chỉ cần thay đổi cách nhìn, bạn sẽ thấy cuộc sống đẹp hơn rất nhiều. Trong Phật Pháp, biết ơn là ánh sáng soi rọi tâm hồn, giúp ta thấy được giá trị của những điều nhỏ bé. Đức Phật từng dạy, hạnh phúc không đến từ những gì bạn có, mà từ cách bạn nhìn những gì bạn có. Biết ơn không phải là việc bạn phải sở hữu thật nhiều, mà là nhận ra rằng, ngay lúc này, bạn đã có đủ để mỉm cười. Tôi từng nghĩ rằng, hạnh phúc chỉ đến khi đạt được những điều lớn lao, một công việc tốt, một ngôi nhà đẹp, hay một chuyến du lịch xa hoa. Nhưng rồi, một lần, tôi nghe một vị sư chia sẻ, mỗi sáng thức dậy, hãy cảm ơn vì bạn còn sống, còn thở, còn cơ hội để thay đổi. Câu nói ấy như một chiếc chìa khóa, mở ra cánh cửa để tôi nhìn đời khác đi. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi bên cửa sổ, nhìn ánh nắng ban mai len qua kẽ lá. Bạn có bao giờ dừng lại để cảm ơn ánh nắng ấy, vì nó mang đến sự sống cho cả thế giới? Hay cảm ơn một bữa cơm đơn sơ, vì nó nuôi dưỡng cơ thể bạn? Biết ơn là cách bạn tìm thấy niềm vui trong những điều giản dị nhất. Tôi nhớ một giai đoạn tôi hay phàn nàn về công việc của mình. Tôi thấy nó nhàm chán, áp lực và không như ý. Nhưng một ngày, tôi tình cờ gặp một người bạn cũ. Anh ấy vừa trải qua một biến cố lớn, mất đi người thân yêu nhất. Trong lúc trò chuyện, anh ấy nói, mỗi ngày mình cảm ơn vì vẫn còn được đi làm, được gặp đồng nghiệp, được sống. Lời nói ấy khiến tôi giật mình. Tôi nhận ra mình đã bỏ qua bao nhiêu điều đáng quý, chỉ vì mãi chạy theo những thứ chưa có. Từ hôm đó, tôi bắt đầu thử sống với tâm biết ơn. Mỗi tối, tôi lấy một cuốn sổ nhỏ, viết ra 3 điều tốt đẹp đã xảy ra trong ngày. Có hôm là một bữa cơm ngon mẹ nấu, có hôm là nụ cười của một đồng nghiệp, hay chỉ đơn giản là cảm giác mát lành của cơn gió chiều. Bạn biết không, chỉ sau một tuần, tôi thấy cuộc sống bỗng rực rỡ hơn. Những điều từng khiến tôi khó chịu bỗng trở nên nhỏ bé, và tôi bắt đầu trân trọng những gì mình đang có. Vậy tâm biết ơn mang lại điều gì cho người có phúc? Thứ nhất, biết ơn giúp bạn tìm thấy niềm vui ngay trong khó khăn. Dù cuộc sống có thử thách, bạn sẽ luôn tìm được một lý do để mỉm cười. Thứ hai, biết ơn kết nối bạn với những người xung quanh. Khi bạn nói cảm ơn với một người lạ, bạn không chỉ làm họ vui, mà còn làm trái tim mình ấm áp hơn. Thứ ba, biết ơn thay đổi cách bạn nhìn cuộc đời. Thay vì tập trung vào những gì thiếu, bạn sẽ thấy mình đã có quá nhiều để hạnh phúc. Vậy làm sao để sống với tâm biết ơn mỗi ngày? Đây là 3 bước đơn giản mà tôi đã áp dụng, và bạn cũng có thể thử. Bước 1. Mỗi tối, viết ra 3 điều tốt đẹp đã xảy ra trong ngày. Không cần phải là điều lớn lao, một tách trà nóng, một cuộc trò chuyện vui, hay một khoảnh khắc yên bình cũng đủ. Bước 2. Nói cảm ơn với những người xung quanh, dù là việc nhỏ nhất. Cảm ơn người giao hàng, người bạn đã lắng nghe bạn, hay thậm chí là chính bản thân bạn vì đã cố gắng. Bước 3. Khi gặp khó khăn, hãy tự hỏi, bài học nào đang chờ mình ở đây? Mọi thử thách đều mang đến một cơ hội để bạn trưởng thành. Tôi có một người quen, chị ấy từng bị bệnh nặng. Khi nằm trên giường bệnh, chị nghĩ mình sẽ không qua khỏi. Nhưng thay vì tuyệt vọng, chị bắt đầu cảm ơn mỗi ngày, cảm ơn vì vẫn được nhìn thấy ánh sáng qua cửa sổ, cảm ơn những y tá tận tình, cảm ơn gia đình luôn ở bên. Chính tâm biết ơn ấy đã giúp chị ấy mạnh mẽ hơn. Và kỳ diệu thay, chị ấy đã vượt qua bệnh tật, khỏe mạnh trở lại. Chị nói với tôi, biết ơn không chỉ cứu tâm hồn mình, mà còn cứu cả cuộc đời mình. Câu chuyện ấy làm tôi nhớ đến một bài học nhỏ. Biết ơn là liều thuốc chữa lành mọi vết thương trong lòng. Như Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói,
Hạt giống của khổ đau trong bạn có thể rất mạnh, nhưng đừng chờ đến khi hết khổ đau mới cho phép mình hạnh phúc. Biết ơn chính là cách bạn gieo hạt giống hạnh phúc ngay trong những ngày khó khăn nhất. Tôi cũng đã thử áp dụng tâm biết ơn vào cuộc sống của mình. Có lần, tôi bị kẹt xe hàng giờ dưới trời nắng nóng. Ban đầu, tôi bực bội, nhưng rồi tôi tự nhủ. Mình vẫn an toàn, vẫn có một nơi để đi, một chiếc xe để ngồi. Tôi bật một bài nhạc yêu thích và bắt đầu tận hưởng khoảnh khắc ấy. Thật kỳ lạ, tôi không còn thấy khó chịu nữa, mà thay vào đó là một cảm giác bình yên. Biết ơn là chìa khóa cuối cùng để sống như người có phúc, nhưng làm sao để kết hợp từ bi, buông xả và biết ơn vào cuộc sống hàng ngày? Phần tiếp theo sẽ giúp bạn tổng hợp lại tất cả và bắt đầu hành trình của riêng mình. Bạn sẽ bất ngờ khi thấy nó đơn giản đến thế nào. Hãy xem tiếp để khám phá. Hôm nay, chúng ta đã khám phá 3 cách sống của người có phúc. Sống với tâm từ bi để lan tỏa yêu thương, buông xả để tâm hồn tự do, và biết ơn để thấy đời luôn đẹp. Đức Phật dạy, hạnh phúc không ở đâu xa, nó nằm trong tâm ta. Chỉ cần thay đổi cách nhìn, bạn sẽ thấy cuộc sống đổi thay kỳ diệu. Hãy thử ngay hôm nay. Chọn một cách sống từ bi, buông xả, hay biết ơn và thực hành trong 7 ngày. Tôi tin bạn sẽ cảm nhận được sự khác biệt. Bạn sẽ bắt đầu với cách nào? Hãy comment ngay dưới video, tôi rất muốn nghe câu chuyện của bạn. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ video tiếp theo. Bạn sẽ bất ngờ khi biết cách người có phúc vượt qua khó khăn lớn nhất trong đời. Hẹn gặp lại các bạn.